Thưa quý vị và các bạn, đây là những các cầu thủ của đội 1, đội 1, đội 2 chuẩn bị vào. Thank you.
Thưa quý vị và các bạn, tỷ số bây giờ nghiêng về đội quý vị và các bạn, tỷ số bây giờ là 1-1. Hình ảnh quý vị và các bạn đang theo dõi đó là hình ảnh đội 1, đội ga 2 gặp đội 5, tỷ số là 1-1. Thank you.
Ngồi sao mà vào chân nếu mà không cho không chặt đầu. Con hay quá. Đoàn cứ đứng nhìn, hiện đoàn đeo sông đó cứ nhìn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Sơn đá mạnh lên đi. Đá mạnh không? Chú bảo vệ xóa luôn, bắn luôn, bảo luôn. Rồi, gáy. Đúng rồi. Cái trọng tài là kẻ. Đoàn vào, chú đoàn thôi. Đoàn vào, đoàn lên. Chú bổng lên vào côn ấy. Ôi giời ơi. Chú đoàn, chú lại. Ôi giời ơi. Cao chân, cao chân. Thắng ơi, đừng để thắng một chút. Đá bổng lên. Lấy đà xa ra. Đá thế bây giờ. Sao thế? Đá bổng lên đá mẹ. Để treo thảo một cơ lên. Ôi giời ơi. Oh!
thiêng nhắc dần vào đây. Dần xa đây. Có 5 bước chân. Đá bỏng đấy gì cả. Tân lôi đá luôn đi, đừng để người ta đè nữa. Gần quá, gần quá. Bảo cô đi, bảo cô đi. Anh Lâm hãy bảo bản cô đi. Đấy. Yếu thế nhỉ? Ô. Đè người ta ra đá kìa. Yếu thế nhỉ? Quả hất người đây ra chứ đi. Thằng ơi bắt đầu. Cứ thế mà đá. Cứ có gì cù lạn. Ôi giời ơi, đập kìa. Hey!
bầu cờ cùng nhau ra sân, lòng quyết chiến đấu với bao niềm tin, lòng một lòng vì yêu thể thao, vì yêu bóng đá bạn ơi. Tình đồng đội hòa theo đôi chân, để bóng vẫn mãi lăn trên cỏ xanh. Bao buồn vui từng giây phút qua, bóng đá say mê cùng người. Bao con tim, bao nhiêu lòng tin, trong tim gieo hò khát khao. Bao con tim, bao nhiêu hy vọng, bạn nhé không mình tin còi. Với bóng đá, với anh và em, tình yêu đẹp thêm sắc màu. Với bóng đá, với bao vui buồn, cùng ta thêm yêu cuộc sống. Với bóng đá, với anh và em, tình yêu đẹp thêm sắc màu. Với bóng đá, với bao vui buồn, cùng ta thêm yêu cuộc sống. Vì màu cờ cùng nhau ra sân, lòng quyết chiến đấu với bao niềm tin, lòng một lòng vì yêu thể thao, vì yêu bóng đá bạn ơi. Tình đồng đội hòa theo đôi chân, để bóng vẫn mãi lăn trên cỏ xanh. Bao buồn vui từng giây phút qua, bóng đá say mê.